Xưa có bà già nghèo, chuyên mò cua bắt ốc. Một hôm bà bắt được một con ốc xinh xinh, vỏ nó biêng biếc xanh, không giống như ốc khác. Bà thương không muốn bán, liền thả vào trong chum. Rồi bà lại đi làm, đến khi về thấy lạ, sân nhà sao sạch quá, đàn lợn đã được ăn, cơm nước nấu tinh tươm, vườn rau tươi sạch cỏ. Bà già thấy chuyện lạ, bèn có ý rình xem. Thì thấy một nàng tiên bước ra từ chum nước. Bà già liền bí mật đập vỡ vỏ ốc xanh, rồi ôm lấy nàng tiên, không cho chui vào nữa. Hai mẹ con từ đó rất là thương yêu nhau.